Đó, ok, bắt đầu nha. Then you will have 45 seconds. News, several official Begin preparing now. election process because Now. Đó, ok. in local news, officials the City Hall have commissioned several sculptures to be displayed in Marshall Park. Cái đây người ta đọc là Mason các bạn nha. Mason Park. Rồi. The sculptures will be located near the basketball, tennis, and handball courts. Because the works are being created outdoors, the general public is welcome to come by and take photographs. Ok, good. Được đấy, nha. Vậy thì cái đoạn này em làm rất là tốt nha, không có vấn đề gì cả. Nice. Nào, tiếp nào, sang cái đoạn tiếp theo. So Now. you have reached Penny Shoe Store. Unfortunately, no one is available to take your Available. No one is available. call at this time. For information about our hours, location, and special discounts, please visit our website. Cái này mình đọc là visit nhé, trọng âm vào please visit our website. Rồi. You would like to communicate with a store. Trọng âm communicate. Trọng âm sẽ vào mute cho cô nhé. Communicate. Đấy. Associate. Tương tự associate. Communicate. Có đuôi s thì chúng mình tính trọng âm thứ 3 từ dưới lên. Được chưa? Communicate, associate. Press 1 and leave a detailed message. And Press có âm sờ. Cô nghe chưa có âm sờ? Press 1. An available associate will contact you shortly. Unavailable associate nha. Nhấn trọng âm vào so cho con. Rồi. Xong rồi You đấy. have reached Penny Shoe Store. Penny Shoe Store. Unfortunately, no one. Begin reading now. You have reached Penny Shoe Store. Unfortunately, no one is available to take your call at this time. For information about our hours, location, and special discounts, please visit our website. If you would like to communicate with a store associate, please press 1 and leave a detailed message. An available associate will contact you shortly. Đó, ok. Đấy, cái đoạn này thì có một số cái chỗ như cô chỉ ra nhá. Thì Phương cố gắng sửa cho cô những cái đoạn đấy là ok. Rồi, nào, tiếp nào. The response. Then you will have 30. This picture Begin speaking now. Rồi. This picture shows a scene in an office. I can see the woman, maybe a coworker. I can see the women, được không nhá? Hoặc I can see nói rõ ràng I can see two women. Yeah, two women who look like coworkers hoặc là who are probably coworkers. Yeah. The woman with ponytail is sitting The woman with ponytail, mình đọc là ponytail. at the table, and the other is kneeling down to approach to the documents. Is kneeling down to approach. Mình không nên dùng từ approach ở đây, mình cứ dùng đúng cái động từ mình nhìn thấy là nhặt lên, đúng không? Is kneeling down on the ground hoặc là is kneeling down on the floor to pick up some documents. To pick up some documents nhá. Đó. Mình nói là the other woman is kneeling down on the ground to pick up some documents. Thế. In the round, there are many office supplies are visible in. Thế thì bỏ there are nói cho cô thế này thôi này, là many office supplies are visible. That. On the surface of the table. On the surface of the table. I think the picture shows an. Begin preparing now. Rồi, ok. Nhìn chung là về mặt nội dung thì trong cái thời gian cho phép em mô tả cái tranh này cô thấy là khá là trọn vẹn nhá.
Ok, rồi cũng không có nhiều lỗi lắm, có một số cái lỗi về ngữ pháp như cô chỉ ra thôi, còn lại cô thấy đều khá là ổn. Rồi, nào ok. Có cái phần sample answers này cô sẽ gửi đính kèm luôn nhá. Thì Phương nhớ xem cho cô cái đoạn này để tham khảo thêm cái phần câu trả lời mẫu nhá. Rồi, nào sang cái tranh này nào. Đúng rồi, đó, trong cái thời gian cho phép mình nhìn thấy cái gì mình có thể take note ra. Đó, để mình chuẩn bị một tí, để tí nữa khi mình nói, mình nhỡ mình quên cái gì thì mình nhìn lại vào đó. Thì mình sẽ lại nhớ ra mình nên nói gì tiếp. Ok. The man holding camera is wearing backpack. This picture taken in. Rồi, Begin speaking now. This picture taken in a street. this picture is taken. Hoặc the picture was taken. Thiếu to be nhá. The picture is taken in the street. The first thing that catches my eye is the people My eyes, số nhiều. are walking in one direction. Is the people who are walking, who are, cho mệnh đề quan hệ vào cho cô nhé. Who are walking in the same directions. Đấy chưa? In the same directions. Hoặc in one direction của em cũng được, không phải là sai. Ok? Nhưng mà chỗ này phải sửa ngữ pháp một tí. The first thing that catches my eyes is people who are walking. Hoặc nếu không em rút gọn mệnh đề quan hệ là people walking in the same directions. The man holding camera The man holding a camera is wearing backpack in his is wearing a backpack shoulder. on his shoulders, hoặc là over his shoulders, chứ không phải là in his shoulders nhé. Trên vai, on his shoulders. There is a sign and some lights. There is a sign. Đó, phát âm nhá. Ý em là cái biển báo này đúng không? Thì nó phải đọc là sign. Are visible on the left. Tương tự nhá, nếu là there are rồi thì thôi are visible. Được chưa? Nếu có there are thì thôi are visible, còn có are visible thì thôi there are. Thì em sẽ nói thế này. Some signs and street lights là đèn đường đúng không? Em nói cho cô là some sign. Ví dụ mình nói là a sign and some street lights are visible. Được chưa? Hoặc nếu không em có thể dùng là are situated, nó được đặt ở, đúng không? On one side of the street. Đó, ở một bên của con đường. Thế nhá. Left side of the picture. Some buildings can be seen. Some buildings. Mô tả mình nên có thêm cả những cái tính từ mô tả vào nữa. Mình nên học cách dùng nhiều tính từ hơn. Ví dụ mình có thể là some tall and modern buildings, những tòa nhà cao và hiện đại, right? Several tall and modern buildings can be seen In both sides. on both sides. On both sides. Dùng on nhá. My opinion, maybe it is a cloudy day. In my opinion, maybe this picture is taken on a cloudy day. This picture is taken on a cloudy day. Because as we feel here. Ok, hết rồi đúng không? Còn cái đoạn đấy thì cô nghĩ là em có thể nói là em đoán là chỗ này có thể là một cái địa điểm du lịch đúng không? Em có thể nói là because the people are dressed in casual clothes and a few of them are carrying cameras, so I guess they are tourists and this is a famous tourist attraction. Tôi đoán là họ là tourist và đây là một cái khu du lịch nổi tiếng. Thế nhé. Thì cô nghĩ là đây cũng là một cái idea để mình đưa ra cái opinion và prediction cho bức tranh này. Rồi. The test, you will answer 3 questions. For each question, you will have 3 seconds to prepare. You will have 15 seconds to respond to question 5 and 6 and 30 seconds to respond to question 7. Imagine that an English newspaper company is doing research to write an article. They want to collect information about internet service. How much time per day do you spend using the internet at home? And is that more or less than you used the internet in the past? Begin preparing now. Begin speaking now. I spend 4 hours for using internet at home. Ok, đúng rồi, là trả lời thẳng vào trọng tâm luôn. I spend 4 hours thì bỏ for, tại vì chúng ta có cấu trúc là spend
time cộng verb in. Nếu không thì em phải nói là spend time on nhá. On cái gì đấy, dành thời gian vào cái gì. Okay. Thế thì em có thể nói là bỏ for đi thôi. Là well, I spend about 4 hours a day using the internet at home. Đó, ok nhá. Hoặc là có thể nói là well, I spend 4 hours. Hoặc không chắc lắm mới có thể nói là about. Hoặc là an average of có nghĩa là trung bình. Đó, tôi dành trung bình khoảng 4 tiếng. Well, I spend an average of 4 hours. Ở đây nó dùng per day đúng không? Em có thể đổi thành each day using the internet at home. Thế, ok. It's more than my time used the internet in the past. Cái đoạn này mình nói là it's more than I used to in the past. Thế, nói thế này. It's more than I used to. Nó nhiều hơn tôi đã từng. Ok. Well, it's more than I used. More than I used to in the past. Hoặc nếu không muốn dùng in the past thì là before. It's more than I used to before. Because everything needs a connection to operate. Everything need cô không hiểu câu này lắm. Mọi thứ đều cần connection để vận hành. Yeah, well, I'm not so sure. Thế thì mình có thể nói là it's more than I used to in the past. Hoặc là it is more than I used to before. Because em cũng có thể đưa ra theo cái lối là đưa ra lý do, đúng không? Thì mình bảo là because I need internet connection. Tôi cần internet connection every day, mỗi ngày, to operate my task, để thực hiện những cái nhiệm vụ của tôi. Because I need internet connections almost every day, gần như là mỗi ngày. Okay, to operate my task or my daily task. Đó, cô nghĩ lại đến đấy thì có thể hết thời gian rồi, nếu không mình có thể kể ra, đúng không? To operate my daily task, ví dụ như là scheduling appointments, searching information on internet, doing my schoolwork, vân vân, kể ra một số cái. Ok, nếu không thì đến đây là được rồi nhá. Nào, tiếp nào. When was the last time you had to find a new internet service provider? And were there many companies to choose from? Rồi, hai cái câu 5, câu 6 này nó cho mình trả lời có 15 giây thôi, là cứ phải trả lời thẳng trọng tâm luôn nhá. Begin preparing now. Begin speaking now. The last time I found a new internet service provider were 3 years ago. Was 3 years ago. Rồi. And I can remember exactly, maybe I cannot remember exactly. 3 or Maybe 4 companies, because I want. Thế thì phải nói cho cô cái câu đầy đủ ra. Thì em nói là I do not remember exactly. However, there are about 3 or 4 companies available for me to choose. To compare their service to choose. Thế thì không cần cái đoạn đằng sau, chỉ cần nói thế này thôi. Đang ở cái đoạn là I cannot remember exactly. However, tuy nhiên, there were about 3 or 4 companies available at that time for me to choose. Okay. Tôi không chắc lắm, nhưng mà có khoảng 3 đến 4 công ty có sẵn lúc đó, available at that time for me to choose. Em có thể nói là tôi quyết định với cái nào. Okay. And finally, I decided to use the service of, tôi quyết định dùng dịch vụ của, ví dụ FPT chẳng hạn đi, hay cái gì đấy thì tùy em nhé. Đó, người ta hỏi lần cuối cùng mình phải tìm một cái provider mới là gì, đúng không? Ok, thì nếu mình muốn mở rộng thì mình mở rộng là cuối cùng là mình đã chọn cái nào. Đó, kiểu vậy. Nào, tiếp. The best option. Are you satisfied with your current internet service provider? Why or why not? Rồi. Begin preparing now. Begin speaking now. To be honest, I extremely fascinated in my current internet. Thế thì I am, tại vì fascinated em đang dùng là tính từ, thì em phải nói là well, to be honest, I am extremely fascinated
fascinated thì mình dùng là fascinated by my current internet service provider. For the following reasons. Tốt. First of all, the connection is very fast and rarely disconnected. Next. Thế thì ok, cô hiểu ý của em. The connection is very fast and rarely disconnected. Cô nghe cũng được, yeah, tốt đấy chứ. Disconnected. The fee is the fee of this internet package is very reasonable. The fee of this internet package is very reasonable. Rồi. For these reasons, everyone can use this. For this reason, everyone, em có thể đổi thành thế này nhá. For this reason, everyone can afford it. Everyone can afford it. Đó, mọi người đều afford được. Afford là đủ khả năng chi trả đấy. Đó, đều dùng được. Tức là nó hợp lý cho nên mọi người đều có thể sử dụng được. Đó. But finally, the staff of customs department. Ok, chắc đang định nói nốt đúng không? Thì ví dụ nếu mình có thể nói nhanh hơn đoạn đằng trước mình có thể nói thêm là additionally their staff, đúng không? Their staff are really friendly and helpful. Okay, they are always willing to offer me the assistance that I need at any time. Đó, họ luôn luôn sẵn sàng. They are always, nếu như được còn thêm thời gian, always willing to là sẵn lòng đúng không? Offer me the assistance I need. Okay, at any time. Vào bất kỳ lúc nào họ đều sẵn sàng hỗ trợ cho tôi nếu tôi cần. Thế. Okay. Được, em đi theo cái hướng rất là tốt. Đấy là em có comment về là the connection is fast, right? Đấy. So it is rarely disconnected, gọi là interrupted. Nó rất là hiếm khi bị gián đoạn, đúng không? The staff are really friendly and helpful. The monthly fee is quite reasonable. Anyone can afford it. Okay, the staff are really friendly and helpful. They're always willing to offer me the assistance I need at any time. For these reasons, I am quite, mình thay cái từ satisfied, I'm quite pleased. Đấy, có thể thay bằng là for these reasons, I'm quite pleased with my pleasant. Mình dùng current rồi, thay bằng present internet service provider. Thế, ok, rồi là được nhé. Em đi rất là đúng hướng nhé. Rồi, nào, tiếp tục nào. In this part of the text. Nào, sang chủ đề food Participate in delivery a telephone interview about food delivery mobile app. And when was the last time? Trả lời thẳng trọng tâm nhé. Câu này có 15 giây thôi. Begin speaking now. To be honest, I frequently using a food delivery app. Thế là phải chia động từ lại. Đây là chia hiện tại đơn. To be honest, I frequently use a food delivery app 2 or 3 times a week. 2 or 3 times a week được. And the last time I used it was The last time I used it. Nào, tại vì the last time thì có phải em dùng quá khứ đúng không? Thế thì đoạn này em phải phát âm là used it. Used it. The last time I used it was 1 week ago. 1 week ago. Thế rồi đúng không? Ok. When you order food. Đó, nếu như còn thời gian thì có thể nói luôn là em mua cái gì, đúng không nhỉ? Em mua cái gì? Well, the last time I used it was 1 week ago when I was 1 week ago, được chưa? When I ordered, khi mà tôi ordered some ví dụ như là some gì đấy, em có thể cho cái món ví dụ when I ordered a pizza for my lunch, ví dụ thế. Đấy, nếu có thêm một chút thời gian để nói thêm cho cô cái vụ đấy cũng rất là hay đúng không? Well, the last time I used it was a week ago when I ordered a pizza for my lunch. Thế là được, ok? Nào, tiếp. Food through a food delivery app. How long does it usually take to get food delivered to your home? Do you think it's too long? Rồi, Begin preparing now. cứ thẳng trọng tâm em nhá. Nói đúng, trả lời câu hỏi chính xác. Begin speaking now. Actually, it occasionally take 30 minutes. Occasionally không? Có nghĩa là occasionally á, nó lại không bằng với cái từ usually được. Occasionally nó bằng từ sometimes. Cho nên em dùng cho cô thành typically. Typically nhá. Phương dùng sang typically. Well, actually it typically takes about bao nhiêu thời gian? 30 minutes or 1 hour to get food delivered to my home. to get food delivered.
Okay, to get food delivered to my home. And I think it seems quite long. Okay, and I think it seems quite long. Hoặc là đối với tôi, to me, đối với tôi thì it is quite long, and I expected, tôi kỳ vọng nó I expected to take a less time. Đó, tôi kỳ vọng nó tốn ít thời gian hơn. Ok, đó. Because, hoặc em thích em có thể nói thêm because tôi rất là ghét cái việc chờ đợi, đúng không nhỉ? Tôi không thích cái việc chờ đợi. Ok, because I do not like waiting. Đấy. Đó. Hoặc là because I find waiting, tôi thấy cái việc chờ đợi nó rất là gọi là mệt mỏi và chán nản, đúng không? I find waiting quite tiring, mệt mỏi. Ok, and boring, maybe là như vậy. Đó. Rồi, tiếp. What type of food do you usually order through a food delivery app? Why? Begin preparing now. Begin speaking now. To be frank, fried chicken is the food I usually order through a food delivery app for the following reasons. Tốt. First of all, the distance between my home and chicken restaurant only 3 The distance between my home and the chicken restaurant is only kilometers 3 to kilometers. avoid waste time. Secondly, To avoid waste time. Thế thì mình có thể nói thế này này. First of all, it is time saving. Đó, cái việc nó rất tốn thời gian. First of all, it is time saving because the distance, the distance between my house and the restaurant is only 3 kilometers. Đó. 3 kilometers to avoid waste time. Secondly, Còn nếu như em muốn giữ cái ý của em là để tránh mất thời gian thì phải nói là to avoid wasting time. Vì sau avoid em phải đi verb in mới đúng nhé. the fried chicken it might go on food. Is may go on food, go to food. Đó, em đã định dùng cái từ nó bằng từ favorite đúng không? Thì cái từ bằng từ favorite là từ go to chứ không phải là từ go on. Because it's delicious taste. And finally, Because it tastes delicious. And đó, and gì nữa không? Ok, and finally I luôn. can get the same taste at restaurant in my home. Cô chưa hiểu ý này. I can get the same taste at restaurant in my home. Thế thì đưa cho cô một cái lý do. It is my go-to dish because it tastes delicious. Và and finally, ok, I can easily, tôi có thể dễ dàng, đúng không? Get my favorite meal without having to go out to the restaurant. Đấy. Tôi vẫn có thể có được cái món ăn yêu thích của mình mà không cần phải đi ra ngoài, đi tới nhà hàng. Thế, ok. Thế là được nhé. Hết chưa? Rồi, nào. Your area. You've agreed to participate in it, and you watched a video on the internet. And what was it about? Rồi. Begin preparing now. Begin speaking now. Rồi. To be honest, the last time I watched a video was 2 weeks ago, and it provides some knowledge. Thế thì mình phải chia sang quá khứ. It provided about listening and some knowledge speaking about skills in English. It provided some knowledge. Thế thì em có thể nói là okay, and it provided me with some knowledge about listening and speaking skills in English. Ok, được nhé. Tính ra là cũng không phải là sai ngữ pháp đâu. Và cái đoạn đấy cô thấy nghe cũng dễ hiểu. Ok, chỉ Would cần you thế be thôi. more likely to pay to watch videos on the internet? Why or why not? Begin preparing now. Begin speaking now.
Actually, I don't hesitate to pay to watch I don't hesitate. Được, ok, em dùng cụm này rất là hay. I don't hesitate to pay. videos on the internet because I think these content like this Thế thì không cần, đã these content thì không cần like this nữa. These contents will extremely valuable. These content like this will extremely cô chưa nghe ra được cái đoạn kia. because I think these content like this will extremely valuable. Thế thì mình nói là Like this because thế thì because I think these content câu trước em đang nói là I do not hesitate to pay to watch videos on the internet. Thế thì em phải cho cô thêm một cái đoạn nữa này. Especially, đặc biệt là, được chưa? Đặc biệt là những cái nội dung về giáo dục hoặc là về công việc, đúng không? Especially those for education, for educational, hoặc là for educational and professional development. Đặc biệt là những cái nội dung mà nó dành cho việc phát triển giáo dục và professionals. Đó, được chưa? Thấm. Thì sau đấy em mới nói là to me. Ngay em ngừng một tí rồi nói là to me, these contents, những cái content này, ok, are worth the money, rất là đáng cái đồng tiền. Ok, as they provide me with valuable, đó, information. Đấy, nó cung cấp cho tôi những cái thông tin rất là hữu ích, rất là bổ ích. With valuable information. Thế thôi, nói thế là xong. Nhé. content like this will extremely valuable. Đó. If you were going to watch videos on the internet, would you be more likely to watch them for your job or studies or for entertainment? Why? Begin preparing now. Begin speaking now. To be frank, I always watch videos on the internet for entertainment for the following reasons. First of all, I feel comfortable after working and studying time when I watch entertainment content. Thế thì mình đổi thành như này này. Đấy là watching entertainment content helps me relax and unwind. Đó, unwind cũng nghĩa kiểu xả hơi, kiểu giải trí, thư giãn đấy. After tiring hours of working and studying. Sau những giờ mệt mỏi học tập và làm việc. Thế nhá. Furthermore, if I watch it with my family or my Ok, thế thì mình phải nói là furthermore, when I spend time watching them, mình đang nói là video số nhiều mà, watching them with my family members. Em cho thêm một số những cái tính từ with my beloved, với những thành viên gia đình yêu thương, đúng không? With my beloved family members. friends, it help us connect with each Beloved, our family members and friends, được chưa? Thì I believe it is a good way for us to, đó, to cho em dùng từ đây. other, and sometimes our entertainment content Đúng rồi, được, em dùng luôn ý của em nhá. I believe it is a good way for us to connect and bond with one another. Đấy, để kết nối và bond, gắn kết lại với nhau. Thế. will provide small tips in current life. And sometimes our entertainment content will provide small tips in current. Ok, sometimes, hoặc là đoạn này em mới dùng occasionally được này. Occasionally, thi thoảng thì, đúng không nhỉ? Đó. I even, thậm chí tôi còn, ok. Occasionally, I even, acquire, thay cho từ get là có được, nhận được những cái smart and useful tips, những cái rất là thông minh và hữu ích Life. in current life,
Khi mình nói là I even acquire smart and useful tips. Thế thì đổi cho cô thành cái từ này này. The life hacks. Từ này rất là hay. Life hacks chính là những cái tips dành cho cuộc sống đấy. Ok, from, từ những cái entertainment videos. Đấy. Ok. Occasionally I even acquire smart and useful life hacks from entertainment videos. Đó. Thế nên nếu còn thời gian mình có thể chốt lại. Therefore, these are the reasons why. These are the reasons why I would be more ready to watch videos for entertainment rather than for my job or studies. Thế, vì những lý do này mà tôi luôn luôn sẵn lòng là tôi xem vì entertainment rather than, hơn là nhá. The rather than là hơn là hoặc là thay vì. Đấy, hơn là for my job or studies. Đó. Ok. Đó. Thế là đúng không? Nhá. Thế thì dưới mỗi mấy câu trả lời này thì cô đều có cung cấp cái câu trả lời mẫu sample answers để cho em có thể tham khảo, để em có thể ví dụ học được về idea chẳng hạn này, hoặc là học thêm một số cách diễn đạt dùng từ hay là một số cái cụm từ cấu trúc hay hơn chẳng hạn. Thế còn nhận xét chung nhá, khi mà Phương thực hiện một cái phần như thế này dưới dạng như có một cái actual test ấy, ok, với cái thời gian chuẩn bị như là người ta cung cấp thôi, chứ không phải là mình có quá nhiều thời gian để chuẩn bị như bình thường, mà em làm được như thế này thì cô đánh giá là Phương làm rất là tốt đấy nha em nhé. Ok, như thế này là tốt nhá, vì em có thể đảm bảo được em duy trì fluency rất là tốt, em không bị sai ngữ pháp nhiều, và cái phát âm của em rõ ràng và dễ nghe. Tuy nó chưa phải là gọi là hoàn hảo, nhưng mà nó đạt được cái tiêu chí là rõ và dễ hiểu. Ok, nên là nếu như mà em mà thực hiện actual test như thế này thì cô nghĩ là phải ít nhất cũng phải được 1 cho 20 điểm là minimum rồi. Ok, nên là cô thấy là em làm phần này khá là tốt nhé. Rồi, ok, so you did a really good job and please keep it going, keep working hard. Cô sẽ gửi cho cái phần sample answers này em tham khảo thêm nhé. Đó, nhìn chung là như vậy thôi.